Má con lên xem quế của mình tốt nhỉ. Lớn đều thật đấy. Bắt đầu dọn cỏ đấy. Trước anh thuê người về làm cỏ, lúc đấy rộng lắm. Thuê mọi người lấy cuốc về dãy cỏ xong bây giờ cỏ khô hết, bây giờ nhìn thấy nương thấy thật đấy nhỉ. Quang xong là cây nó cũng phát triển tốt. Cái này mấy nữa mua phân về cho vào em ạ. Khoảng mấy bao phân về làm vợ chồng mình về cho chăm sóc thật tốt vào cái nương này. Sau này còn có cái để bán, còn có nguồn thu cho gia đình mình. Cây này thì nó không lâu nên là của bố mẹ em cho đấy, mình trồng ở đây chủ yếu là làm kỷ niệm thôi. Giờ mẹ em bây giờ cũng tốt rồi nên là anh thấy yên tâm lắm, thấy vui lắm. Cái chỗ này thì bây giờ không phải lo nữa, không phải lo nghĩ bảo là mẹ em gửi trò nọ kia với em nữa. Tí nữa đi xem ở chỗ này xem có chỗ nào còn nấm không, hãy ít nấm về tí nữa để cho bố mẹ em ăn. Vợ chồng mình mang ít về. Trước anh lên đây anh thấy có nhiều lắm. Thời gian này cũng mưa nhiều ấy, hay con nấm nhiều. Hạt quá này. Cẩn thận nhá. Cái đất này trước mình dãy cỏ xong xới cái đất này tơi lên, giờ đi toàn trượt trượt thôi. Mấy lần mình ngã này. Ở chỗ này có cái dây nhân trần này, nhổ về phơi khô để tí nước uống này. Nhân trần này tốt lắm đấy. Cho đi hái đi, về phơi khô. Biết cây nhân trần nữa. Nhiều dây leo quá nhỉ. Thơm mộc này, thơm cực luôn. Ăn chè, ăn nước uống, tốt cho gan.
thấy cái cây nào to thì mình hái, cái cây nào nhỏ nhỏ thì mình để đấy, mai kia nó có hạt giống ấy. Này nó nhiều lắm ấy. Hái đi bán được mà cái này. Phơi khô xong là bó từng bó, mang ra chợ bán. Không biết có nhiều không? Cứ nhổ đi, nhổ được nhiều à, nếu mà được nhiều thì về nhà phơi khô mai hôm nào đi chợ chuyên bán. Hôm qua đi đuổi bắt cái hình kia, trượt chân, ngã rách cái quần. Qua về vợ thấy không? Câu cho anh nữa, vá lại thôi. Từ đây ra đến đây, chưa giặt này. Tắt hết quần may đấy. Mà lúc phát ngã đấy là úp mặt xuống đất, móc phải cái dây ấy. Sẽ chạy nhanh quá đi, móc đấy xong là cái chân anh kiểu ngã thì kiểu mình gấp này, gấp này xong rồi mình ngã xong rồi nó vặn vút không này, toạc cái quần, nghĩ thế buồn cười. Cái bên trên này rộng hơn, bên này nó không rộng lắm. Tắt hết cái năm dây mèo. Nương của mình này để nào nó vào rậm rậm thì mình phát thôi nhỉ. Xa này đẹp thật đấy. Nên làm cái đấy cũng mọc nhiều năm. Cái giống chít này không nổ đi là mai nó phát triển về là thành búi to, cây nó không phát triển được luôn. Mai đợt đấy mình còn thuê người về để làm cỏ đấy nhỉ. Nhưng mùa này anh nghĩ là để rậm rạp thì chắc không vào được rồi. Ong nghĩa bây giờ nhiều lắm. Nhiều. Cái nương của mẹ em cũng tốt nhỉ, cây cũng đều đều như của mình ấy. Đây này. Đi lên trên để xem con nấm gì nhỉ, nó không có gì mình được. Giả quá đi.
Có nhiều không? Đấy, cái nấm này này. Nhặt một lúc là đấy về để làm bữa tối luôn. Từ chỗ này mà mình kêu mình về hái sớm này, cái chỗ này này nhiều lắm. Nó bị kiểu nấm nó lên xong rồi là không ai hái đâu. Nắng lên nó khô. Như cái quế của bố với mẹ cũng sắp rộng rồi đấy. Ui, ở ngoài thì nhiều thế nhỉ. Có cái này nhiều lắm. Cái dưới đây này. Ui, cái này này. À, ngon. Nhiều nhỉ. Cái loại này là độ quyết tâm lấy thôi. Kia ngoài kia có một gốc cây nhiều lắm. Bên này có này. Có một gốc to này. Xa cái gốc này nhiều thật đấy. Ở bên này chắc ngoài kia có một gốc nhiều lắm vợ. Chỗ này chắc có nhiều nấm ấy. Cái túi phải đựng đi. Đây, cái này phải rửa sạch này. Nhiều thật đấy. Cái này là để ăn giảm. Cái nấm này xào với ăn là giòn lắm nhá. Ok này có một. Cái nấm này nên ăn không vậy? Cái này là nấm đất mà. Không, cái nấm đất này. Nấm này nhiều lắm. Nhiều lắm. Mà cái nấm này mình không biết chắc chắn là nó ăn được hay không, mình không lấy nữa. Không ăn đâu. Ăn những cái loại nấm nào mình biết thôi. Toàn là trên hết. Ê vợ ở đây nhiều lắm. Đấy, hái gốc kia đi. Nhìn thấy nhỉ? Những cái mùa mưa này nhiều nấm thật. Bên kia có cái nấm kia, nhiều gốc kia nhiều thật. Đây, những cái loại này này, loại này nó mới ra được mấy ngày thôi này. Nhiều lắm. Ra đây hái cái này. Túi đấy nhỉ. Cứ đi ngắm cái có cây bồ đề này. Giờ nó đang độ mục này, nhiều lắm. Có không? Nhiều này. Hộ vào mẹ em phát cái nương đã. Đi đến đâu là phát lên đấy luôn. Nương của mẹ cứ rậm. Rồi, hai chỗ đấy xong đi về thôi, trời mưa rồi. Đi lên đi.
con đến rửa chân này. Về rồi nhỉ. Quên nhỉ, chuyện xảy ra rồi anh đừng có giận nữa, đừng có tức em nữa. Mà chú làm ăn cẩn thận mà em làm ăn cẩn thận và làm ăn thế này chết rồi. Làm mà cẩn thận vào đi. Và xong rồi có đi kiểm tra đâu. Đấy, thế chứ tình hình bây giờ thế này chưa? Thì em cũng mấy thằng em của em tin tưởng mấy thằng em thì em đâu có muốn thế đâu. Bây giờ nói do anh bảo số cao thôi chứ mình đã làm hết mức như thế rồi, làm 2 lần như thế rồi. Cái lần đầu tiên thì cũng sắp thành thì cũng có người đến giúp, rồi lần này cũng anh không biết là sống sót kiểu gì nữa, em cũng không biết kiểu gì luôn. Hết mức rồi. Anh đã dặn lên dặn xuống rồi, làm cẩn thận vào đi. Đấy, bây giờ thấy chưa? Cảnh hai anh em mình ngồi đây thấy chưa? Lúc đấy mà em mà đi kiểm tra cẩn thận xem, bảo đi theo anh em kiểm tra cẩn thận xem giờ anh em mình có phải êm không? Em không có muốn thế đâu, bây giờ em còn sợ không thành công, em còn cho thêm 2 thằng nữa là 5 thằng rồi. Anh đã bảo em từ trước rồi đây, làm cẩn thận vào cơ mà. Làm cái gì cũng phải còn đi xem đàng hoàng chứ, cứ bảo giao thì đấy, công việc nó sẽ có đi nơi đi trốn đâu. Hẳn cái vùng biển mênh mông này làm cũng không xong, thế còn đòi bảo chia chắt 60% cơ. Thế này thì đấy, bây giờ cái gì 60%, 1% cũng không có. Thấy chưa, giờ hai cạnh hai anh em mình ngồi đây thấy chưa? Em không biết nhưng mà số em bảo cao quá, em bảo mấy thằng em nó làm đẹp lắm rồi nhưng mà không biết sao nó về được. Mà hôm nay chỉ cần về chậm một buổi thôi là anh em mình xong xuôi hết rồi. Thế nào chuẩn bị chiều anh đi xem ở chỗ người ta mua kia. Thế nào hôm đấy lại tự nhiên lại về, không còn theo quả công an nữa, em sợ những cái gì đây này. Mà em còn vào đây được 4-5 ngày nay rồi, anh bây giờ anh mới được vào đấy. Em có biết không, anh chạy trốn thế nào không? Đi vào rừng cả tuần này muối đốt nữa, các kiểu nữa, cơm không có mà ăn nữa. Cứ tưởng là êm xuôi hết thì lúc đầu thì hứa bảo ôi rồi xong hết rồi anh ơi. Rồi anh em chỉ có êm thôi, có mà êm cái gì đâu. Hôm đấy em còn đi đến nơi cái là em gọi là chưa đến điểm mua bán đâu, em giả vờ bảo anh em đi ra đây đi du lịch không biển một tí. Còn đi ít sâu biển sâu trong kia rồi mà cũng không biết sao mà vẫn về được, em chịu. Sao lúc đấy Quang xuống viện sao không ở đấy xem, để cho công việc nó ổn định giết là mình mới về chứ. Cứ Quang xong là về luôn à? Thì lúc đấy em cũng nghĩ bảo biển mênh mông thế này có thể có ai đâu, cũng không có tàu đi lại nữa, thì em nghĩ là cứ ném xuống đấy là nó giấy một lúc là cũng đi thôi, thì cũng quăng xuống kia là cũng đi luôn. Chúng mày làm ăn chủ quan quá, lần này chết chưa? Làm cẩn thận vào xem nào, lúc đấy nếu mà không chủ quan ở đấy mà xem nào. Vội cái gì về một tí cái đấy. Em có biết được đâu, em cũng làm hết mình rồi, công việc anh bảo em làm cũng gọi là theo em là gọn gàng lắm rồi. Anh ẩn điên lắm ấy chứ, anh muốn trông phát chua. Thấy chưa, bây giờ ngồi cả đống ở đây thấy chưa, làm không cẩn thận ấy, làm ăn thế này chết. Anh giao em làm, anh bảo em làm thế em làm hết mình rồi, bây giờ anh trách em làm cái gì? Không trách em thì trách ai? Anh bảo giao hết trách nhiệm cho rồi. Lúc đấy thì mồm thì nói
Ông bảo anh cứ yên tâm, việc đấy em làm ổn định hết rồi. Đấy bây giờ yên tâm cái gì? Lúc đấy còn đòi chia 60% cơ. Cái phòng khám nữa, thằng Bảo nó có nói gì không? Bây giờ mà cái phòng khám mà không giải quyết được em xuôi nó còn chết nữa. Bây giờ cái suất phòng khám đấy bây giờ em không lấy nữa. Mày không lấy á? Thế còn suất của tao? Suất của mày mày cho thằng Bảo rồi phải không? Thì bây giờ anh bảo bây giờ điều tra ra hết cái khoản anh em mình rồi bất xén từng chút một, bây giờ bù vào thôi, bù vào với cả cái khoản anh em mình lừa bảo là góp tiền nhau mình mỗi người tỷ rưỡi rồi, giờ phần của em là em không lấy nữa, giờ bù vào chỗ đấy thôi. Thế là mày khai hết rồi. Em khá hết rồi, anh em ở đây, anh xem em ở đây lâu như thế ngày nào cũng về hỏi em này kia, mà hôm nọ mẹ anh bảo còn người chửi em túi bụi như này, em còn không biết là làm sao luôn. Cái quan niệm của mày chẳng vững vàng đến nào cả. Bây giờ thế là chết anh rồi. Bao nhiêu của anh cũng không được gì rồi. Thế công an đưa anh vào đây anh không phải nhận tội rồi à? Thế mà còn ra đây còn trách em gì nữa? Nhận tội cái phòng khám này nó có liên quan gì đâu. Có liên quan gì về đến phòng khám đâu. Thế bây giờ anh xem bây giờ sao kê ra một đống tiền ra, bây giờ anh em mình bù vào còn không đủ cái này, còn phải bù thêm cái này. Đủ cái gì? Suất của mày cho chứ suất của tao lấy chứ. Giờ cứ bảo bù chết à? Bây giờ không bù thì bây giờ đè mình ra thì tội mình nặng thêm thì mình còn mệt nữa anh ạ. Thôi chấp nhận mình gọi là bỏ cái đấy ra để cho bên anh Bảo nó xuôi, thì để anh em mình còn sớm được về chứ anh. Về cái gì? Bây giờ vào đây còn nói về cái gì nữa? Cái tội của mày với của anh á, chắc ở đây có mà các bạn không được về. Thôi anh ạ, bây giờ anh em mình vào đây rồi thì cũng như nhau hết thôi. Đấy, có khi anh còn tội còn nặng hơn em cơ. Anh là người đứng sau giật dây cơ, em chỉ là người đi làm thôi đấy. Ở đấy mà trách em, khi em còn ra trước anh đấy. Trước cái gì? Sáng anh ra trước gì cả. Vào đây thì anh như ai thôi. Thế tao hỏi mày nhá, mấy hôm trước công an đưa mày lên trên mày khai những gì rồi? Thì cái gì anh bảo em làm thì em khai hết thôi chứ. Lại khai anh làm chủ mưu à? Thì anh đứng sau thì khai anh là chủ mưu còn gì. Anh là điên lắm mày cơ. Cái gì cũng nói ra hết. Bây giờ anh xem đi vào đây xem anh vào sau thì anh không biết, anh vào trước xem các chú công an ra đây tra tấn anh xem anh có khai không. Giờ anh nhìn mày là anh điên lắm đấy, dọa tí là sợ rồi. Khang không nhận thì sao nào? Lúc đầu em cứng như thế, bây giờ bằng chứng rõ ràng, có video làm bằng chứng hết rồi, em chối thế nào được thì khai luôn đi cho nó nhẹ tội, giữ làm cái gì nữa. Thế bây giờ khai hết thì chẳng chết anh à? Thì anh đi thì em cũng đi như nhau, thì cùng một mã ở đây còn gì nữa. Anh còn muốn như nào nữa? Chết là bán này. Bây giờ mà không khai ra thì có một mình em, mà lúc đấy em còn chưa khai anh nữa, mà anh bảo là có video bằng chứng là anh em mình bàn bạc cách để đi mua bán cái phòng khám ấy rồi. Thế bây giờ hỏi như thế thì còn không khai ra nữa thì em biết bao giờ mới được về. Đã vào đây chú đừng có tính cái đường về nữa. Mày khai hết là chết anh rồi. Vâng cái chân ra, đứng dậy, đánh cái gì rồi? Anh nói nghĩ đến mày bắt mày cơ. Làm chắc ra cái gì cả. Ôi bây giờ chuyện lỡ rồi, anh còn muốn đánh em nữa. Thế anh điên lắm mày chú rồi đấy. Bây giờ em cũng làm hết sức của mình rồi, ai biết đâu được, em cũng tưởng chuẩn bị có tiền em cũng mừng, nhưng bây giờ
Cứ nghĩ đến tiền là sướng rồi, làm việc chẳng ra cái gì cả, Bây giờ làm cái gì cũng xong. bây giờ việc thì hỏng rồi, bây giờ anh lại ra trách em. Này, anh nghe chưa? Đóng tiền vào đây hả? Em có làm gì đâu anh ạ. Em làm giá đi thôi. Nó tôi thì cắm về đấy. Này, hai cậu này, làm cái gì vào đây hả? Không, hồi em không làm gì đâu. Hồi em đang chơi ném khung thôi. Trò chơi ném khung chơi cho đỡ chán anh ạ. Chơi tôi mà tôi nghe thấy ông bầm bầm ấy, biết tới tội của mình rồi thì cũng im đi. Ai trường đấy thấy ông bầm ấy, ai nói trước ấy. Không ai làm gì đâu. Không làm gì đâu anh ạ. Đấy em bọn em chán quá thì mỗi người đứng một góc ném thùng chơi chẳng may rơi đâu anh có gì đâu. Tốt nhất cô im về trong này nhá. Đấy, anh thấy chưa? Anh ấy còn muốn đánh em. Lại mặc âm lên giờ công an ra kiểm tra này. Bây giờ mình vào đây rồi mình phải bàn cách làm sao để nói để cho gọi là thuyết phục nhất để cho mình còn giảm nhẹ tội chứ. Thấy cái gì? Chú nghĩ thế không thấy bực à? Chú đặt vào hoàn cảnh của anh xem nào. Em bây giờ cũng như anh còn hoàn cảnh gì nữa, hoàn cảnh anh em chung một hoàn cảnh rồi còn Nào việc chẳng là làm cái gì làm ra cái gì. Ít ra mày phải khai vừa vừa thôi chứ. Khai ít rồi khai nốt tao là chủ mưu thì bây giờ khai hết ra thì mai ra lấy cái gì mà ăn. Không có đồng nào luôn. Giờ là coi như lúc ra thì chỉ có mặt ta trắng. Mình khai vừa vừa thôi chứ. thôi bây giờ Thế nào? nói rồi anh à, giờ công việc bây giờ mình đã làm như thế rồi, một là mình có tiền thì hai thì mình sai mình chịu thôi chứ. Cái nào cần Còn giấu tính mình giấu gì chứ. về sau nữa anh. Cái nào cần giấu mình phải giấu chứ. Cái gì cũng nói hết ra thì đấy, bây giờ mất hết được cái gì đâu. Có biết cái phòng khám ấy phải đầu tư bao nhiêu tiền không? Riêng suốt của mày nếu mà cho thằng Bảo cho đâu, riêng suốt của tao không bao giờ tao cho đâu. Đầu tư bao nhiêu tiền vào đấy. Bây giờ suất của anh suất của em Cái vấn đề đấy đáng ra, cái phòng khám đấy đáng ra thì mày không nên khai làm cái gì cả. Để nó không liên quan đến cái tội giết gì cả của mình cả. bây giờ công an đã gọi là khép cho mình cái tội gọi là cố ý chiếm đoạt tài sản của người khác rồi. Rồi mày riêng suốt của tao không bao giờ tao nhà đâu, đừng có khai cái phần đấy. Thì suất của anh thì em biết làm sao được, còn suất của em thì hôm nọ mẹ anh bảo lên thì chửi em sùm đấy, còn muốn đánh cả em đi. Bây giờ thì kê ra một đống tiền đấy thì bây giờ mình không có tiền trả thì bây giờ cứ bù vào cho anh Bảo ấy chứ. Bù cái gì mà bù cái đấy. Kê ra thì kê mình bảo thất thoát, làm ăn thất thoát rồi. Gia Căn đình bản là cái sổ mà em ghi ở đấy anh Bảo bị anh Bảo phát hiện rồi. bảo rồi. Bây giờ anh Bảo là lấy cái sổ đấy ra rồi, bây giờ là gọi là cái tiền đấy là cộng ra thì cũng nhiều đấy. Bây giờ hai anh em mình mỗi người một nửa, mấy thế đâu không nói nhiều. Thế lúc đầu anh đã bảo mày bảo làm gì làm cái sổ đấy để cất tốt, để tốt vào, làm gì làm để cho Em không có để ý đâu, hôm nay em đang bảo là em lấy sổ ra xem để em còn em đang thiếu tiền nên em đang bảo bớt đi một tí để lấy tiền tiêu thì tự nhiên ông về em biết được đâu. Mà trong khi đó ông đi đưa bố vợ ông đi phòng đi bệnh viện, em biết ông về lúc nào. Bây giờ anh ra anh trách em. đúng là giao cái việc gì cho mày nó không xong được cả. Anh nghĩ thế lúc đầu như thế thì anh trực tiếp anh làm cho ổn lắm.
cái mồm nằm bảo yên tâm, em làm rồi anh cứ yên tâm đi. Anh biết thế anh không yên tâm thì lúc đấy sao anh không trực tiếp với em đi xử lý đi cho nó gọn. Thế chú nói Bây giờ mà. việc hỏng rồi, bây giờ cứ đè đầu em ra, cứ đổ hết lên người em, không chửi em à? Anh thích đi lắm. Thế mày bảo em thắc có người ở 4 năm anh em làm giải quyết sạch sẽ rồi. Thì anh mới giao cho chứ, bảo biết thế thì anh thắc làm thì cho nhanh. Thì bây giờ mấy thằng em nó bảo là nó xử lý gọn gàng, em xuống biển rồi, có trời cứu được. Thế bây giờ số của ông Cao thì dân người ta đi đánh bắt cá, người ta thấy người ta cứu chứ em biết làm sao được. Đấy mà, đấy bảo cứ bảo mấy thằng em bảo làm thế nào ở đấy chờ thế nào việc nó xuân hết mới về, chắc thì ra kia ném xuống biển hoặc chạy về luôn rồi, không chắc lấy tiền thưởng xong là đi luôn, phải không? Lấy thằng kia thì em còn cho chúng nó 500 triệu để chúng nó đi gọi là đi tạm thời trốn ở đâu em không biết, nhưng mà em đưa cho nó 500 triệu đấy. Đấy, một đống tiền có công việc chẳng ra gì, vấn đề cho thằng Bảo về. Đấy, về phát đấy, bây giờ anh em mình đấy. Giờ thì cái gì nữa, ngồi đây thấy sướng chưa? Suốt phòng khám đấy, anh lại không cho đâu, sau này ra anh em tính sau nữa. Và anh như này nói chuyện này thôi. Bây giờ như thế này rồi, bây giờ mình lấy đâu tiền để trả cho ông. Rồi bây giờ mất chén, mình mất chén hơn 2 năm trời anh xem bao nhiêu tiền. Mất chén thì mất chén, cái đấy mai có cái khác bù à? Cái đấy thì Bây giờ anh có cá bù vào em không có thì bây giờ em bù cái suất của em vào hơn, biết làm sao được. Này, Đình ái anh trật tự nhá. Đừng có vào làm ầm lên nhá. Vâng, em biết rồi. Đấy, chưa? Ở đây là cách em. Bây giờ công an ở đấy thì ra gọi em nhìn thấy mặt mấy ông công an này chán rồi. Nhà cũng lặng. thèm nói chuyện với mẹ, ngồi xa đâu ra? Lằng nhằng ở đây đâu? Nhìn thấy nó thấy bực mình rồi. Anh tưởng em muốn à? Không muốn thì sao lúc đầu không cẩn thận vào? Em đã cẩn thận lắm rồi. Bây giờ ở chỗ bình thường gọi là đi đường cũng gọi là cũng xử lý rồi. Bây giờ lôi ra biển còn xử lý không thành nữa. Bây giờ anh tưởng em muốn à? Mày đừng có nói nhiều nữa, tao 10 tỷ đấy anh tưởng ít à? Mày đừng có nói nhiều nữa, tao nhìn thấy mày bé lắm rồi. Cầm cái mồm vào cho tao. Điên lắm rồi đấy. Thèm nói với anh ấy. Biết điều gì đi khai đi thành thật thì còn được ra sớm ở đấy mà xí diện cái tóc bạc còn chưa được ra nhá. Bố về rồi. Bố bé là ôi là còn sớm. Chào bố. Giờ đi đâu thế? Con đi xem cái nương quế ở trên đấy. Tới giờ hả? Cũng không chậm lắm đâu. Con thì hái được một túi nấm. Ồ, chắc mừng lắm lá. Nấm này là lấy về xào ngon. Cái nương của mẹ cũng không chậm đâu. Mày lâu lắm không được đi xem rồi. Còn lâu lắm không được đến đấy.
Bây giờ cái nấm này với thịt bá. Không, để ăn thôi mẹ. Đấy, ăn đi. Em lấy cái rổ về đựng ra cho bố mẹ một phần Đang ngon lắm ấy. chia nhau. Bố mẹ một tí con một ít là được. Con để cái nấm đây cho bố mẹ ăn nhé. Đây đây trên này. Ồ, đây á. Để đây tí mày vừa ăn. Bây giờ con về á. Bố con về đây. Con về luôn à? Vâng, vợ chồng con về đây. Con cơm lại về. Cho túi xong mới về. Con để con về con còn tắm rửa thay quần áo rồi. Này, mẹ về không khoác nhá. Alo, em nghe đây anh ơi. Vâng. À, chỗ ông Hùng chịu nhận à? Thế thì chắc không cần vợ em để lên để làm chứng cái vụ đấy chứ nhỉ? À, thế có được. Thế ông nhận tội là được rồi. Kiểu là không nhận là em đưa cả vợ lên. Ông Hùng với Chiến thì sao nói chuyện về phòng khám của em ạ? À, thế thì chắc là hai ông này là bọn anh nhốt ở một chỗ cùng nhau thì chắc đội này chắc nó đang nói chuyện về cái chỗ phòng khám cái đó rồi. Thế thì được, em đang ở nhà bố mẹ đây. Em về nhà xong rồi em đi lên trên chỗ kia để gặp nói chuyện luôn với ông Hùng ấy. Dù sao thì ông Hùng với em cái chỗ phòng khám còn chưa nói chuyện rõ mà. Vâng, thế thì em lên. Là đấy là gặp nói chuyện luôn cái chỗ phòng khám đi. Vâng. Ra nhé. Vâng, không cần phải lên chỗ công an để làm chứng nữa. Ông Hùng mới nhận tội rồi. Bây giờ anh đưa vợ về xong là anh chạy lên trên công an để anh xin gặp ông Hùng một tí, nói chuyện một tí, rõ ràng dứt khoát cái vụ này. Về nhé. Đó là về đấy. Chào ông nào, chào ông không về là. Bye về nhá. Bye ông Không khoác nhá. Bye bye ông. Mẹ con về đây. Ở giờ. Con đi làm con về xuống lên. Nhá. Thôi, chúng mày bé nhá. Vâng vâng. Là con đi làm bận cả ngày thì con bảo Mận lên đây bảo mẹ xuống dưới trông em bé. Chú ơi. Về đâu gì? Gọi ý. Khoác nhá, lại nhá. Hôm nào em bé lại về với bố mẹ chơi. Chào em đến là cảm ơn. Thế anh vừa gọi cho em bảo là chỗ ông Hùng nói gì không? À, với anh qua đấy thì hai người đang cãi nhau to lắm, tầm ầm đấy, xong là hai người nói về chuyện phòng khám. Nói về phòng khám của em đấy. Thì cái chú Chiến thì bảo là Chiến thì Chiến chắc không lấy nữa thì cho em, còn chú bên anh Hùng thì anh ấy bảo là chú của ông vẫn lấy lại. À, ông Hùng muốn định không cho gì. Thôi Chiến thì nó nói rồi, nó ký giấy rồi, nó cam kết rồi. Chiến nó nói là nó không lấy nữa. Cái
chiến thì đấy là thế mà còn Thế thì ông Hùng này chắc chắn ông đang toan tính điều gì rồi. Bây giờ anh cho em đi gặp ông Hùng đi. Tiện thì có một chút việc cần trao đổi với ông Hùng. Hai chị em gặp rồi nói chuyện. Sao cũng đang muốn tìm ông Hùng nói chuyện. Em làm nói chuyện. Đấy anh cố chấp đi, cứ cứng đầu đi rồi anh nói chuyện với anh Bảo đi, anh không biết đâu. Đấy, mọi người nói chuyện đi. Vậy thì Em nói chuyện em lúc nói chuyện lúc em nói chuyện. Cho anh Hùng này. Bây giờ anh đã bị bắt giữ ở đây rồi, bị công an giữ đây nhá. Bao nhiêu cái tội danh của anh với chỗ Chiến kia bây giờ là lộ hết rồi. Anh còn định làm gì nữa? Còn cái chỗ phòng khám tôi nói với anh nhá, riêng cái suất phòng khám mà chỗ mình trung tiền ấy, là cái suất đấy bây giờ chỗ suất của Chiến bây giờ là em lấy rồi, coi như là không phải hoàn tiền cho em nữa, còn suất của anh nữa. Cái kế hoạch của anh với chỗ Chiến kia là giả vờ gài với em để thu bằng lấy tiền thôi. Bây giờ cái suất của anh ấy, anh cũng phải sang cho em hết, nếu không anh phải lấy tiền về trả cho em. cái đấy anh không biết, suất của anh là anh vẫn phải để nguyên cho anh. Thế bây giờ anh phải hoàn tiền cho em. Vì cái vấn đề đấy ấy, là cái phần tiền này thất thoát là mình làm ăn tiếp mua thiết bị y tế nó thất thoát thôi, không như thằng Chiến kia nói đâu. Anh vẫn còn khúc mắc cái chỗ đấy á. Sổ sách chỗ thằng em kia nó ghi kìa, bị lộ kìa, em sao ra hết rồi, không phải ít đâu. Cái đấy là tiền anh với tôi Chiến là cắt xén đi đấy, ăn bớt đấy. Chiến ấy cứ ghi linh tinh vào đấy làm cái gì? Bằng chứng đấy, sổ sách em nộp cho công an hết rồi. Bây giờ em không hỏi nhiều, không nói nhiều. Cái suất của anh bây giờ anh phải để cho em. Phòng khám đấy bây giờ là toàn quyền là em sử dụng, em quản lý. Anh với Chiến rồi không liên quan, không có trách nhiệm, không có bổn phận gì đấy đâu. Nếu anh mà không đồng ý, anh mang tiền về hoàn tất những số tiền mà anh với Chiến đã làm thất thoát. Với cái tiền vừa rồi anh bày vẽ cái chỗ việc bảo là không chung vốn phòng khám nữa. Đấy, cái số tiền là bao nhiêu anh tự biết. Nếu không là không xong với em đâu. Cái phòng khám đấy là từ đầu là anh cái đầu tư là cũng nhiều lắm rồi. Giờ Nhiều thế, cái tiền anh với Chiến ăn bớt đây có phải ít đâu. Anh nghĩ ít lắm nhỉ, gần 2 năm trời. cái đấy bảo không phải, Ghi từ năm 2024 về. cái đấy chính hồi anh là không bất bét gì đâu, thằng con Chiến chắc nó ghi linh tinh vào đấy thôi. Sổ sách nó cầm ghi. Em Chiến, ngồi đây anh hỏi nào. Thế bây giờ chỗ ông Hùng nó bảo là không phải là như thế, em ghi lung tung phải không hả? Không, cái đấy tiền của em gọi là ăn chênh lệch, gọi là tiền nhập thuốc này kia đấy. Nhập hết 130 triệu để ghi thành 180 triệu phải không? Vâng. Thế còn chối cái gì nữa? Trong 2 năm đấy có phải ít đâu. Mỗi một lần là nhập thuốc về, nhập vật tư y tế về là toàn ghi khống thôi. Cái đấy anh không biết, cái đấy chắc Chiến nó khác ghi nó khác ăn thôi, cái phần đấy là anh không liên quan. Anh mà còn không nhận á, Anh sổ còn sách không ghi rõ liên ràng quan đấy à? rồi. Bây giờ Kiệt Tranh gọi là nhập hết 150 triệu, em ghi 200 triệu, 50 triệu anh em mình chia nhau. Khoản nào cũng chia, anh bảo rồi không liên quan. Thế thì tội của mình em gánh à? Anh làm thế không được đâu. Cái đấy anh không biết, đấy là chú các kế toán kế viết chú ghi, chú ăn bớt thôi, cái đấy anh không liên quan đến. Thế bây giờ tiền thì bây giờ cũng chia cho anh rồi. Bây giờ anh bảo là không liên quan đến anh. Bây giờ anh định đổ hết trách nhiệm lên đầu em đúng không? Đáng ra lúc đầu là em không định làm như thế đâu. Đó là anh xúi giục em làm như thế. Anh hồi đấy anh bảo em làm, anh bảo là bây giờ mình làm này tiền đâu mà trang trải cuộc sống, bây giờ mình phải vớt xén một tí thì mới có ăn em ơi, anh muốn bảo em thế anh quên rồi à?
Bây giờ tiền thì anh cũng tiêu hết rồi, bây giờ anh không nhận nữa, bây giờ anh đè hết người em làm sao mà em chịu được. Bây giờ đi vào đây thì phải thành thật chứ, bao nhiêu cái bao nhiêu tiền, bây giờ anh xem trước bây giờ bao nhiêu tiền, bây giờ anh bảo anh không nhận, một mình em hát không nhận thì tiền đâu em mua vào. Thế còn chưa nói chuyện bố mẹ em biết chuyện em làm những cái chuyện vớ vẩn này, bố mẹ em không muốn nhìn mặt em thì đừng có nói đến chuyện bảo là tiền bạc để mua. Anh bảo chú làm lúc nào đây, cái đợt đầu tiên đợt tháng 1 năm 2024 đấy, anh bảo em bảo là anh bảo ra bảo em bảo là bây giờ mình phải bớt một tí thì mới có ăn. Tao bảo mày ghi lúc nào? Bây giờ công an bắt thì con bắt mày sợ mày khai lung tung ra à? Anh Hùng, anh không phải cái nữa, riêng anh với Tô Chiến này là bàn nhau để làm cái trò đấy rồi, để anh còn cái nữa à? Không, cái việc đấy anh không được đi, anh không được bảo Chiến đi đâu. Anh không bảo thế sao Chiến nói? Anh cũng được bảo Chiến đi 1-2 lần nhưng mà không phải như thế. Sổ sách của mang thì nộp với công an rồi, đấy là tăng chứng vật chứng rõ ràng rồi. Chiến nó nói như thế rồi còn chối gì? Tất cả những gì làm hết làm được thuốc về em ghi vớ vẩn ra, anh tiền lúc nào phải chia cho anh một nửa. Rồi anh không nhận bằng cái tiền đổ hết đến người em, cái làm sao được? Bây giờ anh không phải cãi nữa, anh cũng không phải chối nữa. Phòng khám bây giờ là sang tay cho em. Tất cả cái mặt bằng rồi giấy tờ rồi là cái vật tư rồi là trang thiết bị, mọi thứ bây giờ thuộc về em hết. Anh với Tô Chiến được không có quyền hạn để chẳng có trách nhiệm gì đấy nữa, không có bổn phận gì đấy nhá. Chiến nó nghi lung tung cái vấn đề đấy đấy. Lung tung cái gì? Công an đã xác minh rồi, Chiến thừa nhận rồi, khai hết rồi. Giờ chỉ mỗi anh bây giờ giả vờ bảo là không được làm thế thôi. Một mình anh nói thì không ai tin đâu, bằng chứng rõ ràng rồi. Bây giờ anh sẽ viết một cái giấy chuyển nhượng phòng khám, chuyển sang cho em, chỗ Chiến nó làm xong rồi. Anh ký tên vào cho em, dứt khoát từ nay trở đi phòng khám ở của em, không nói nhiều đâu. Bây giờ em đi lấy sổ sách ra, anh ký cho em nhé, không nói nhiều đâu. Đấy, anh bảo mày khai ít thôi, giờ khai ra hết. Giờ anh khai cái được qua Đình ấy anh anh tự bảo, nhá. anh bảo gì anh? Còn chỗ Chiến thì Chiến cũng đã khai hết rồi, nhất là cho anh Hùng ấy. Anh xem nào cũng khai hết đi, chứ phải chối cái này chối cái nọ đâu. Anh người trật tự đi. Thôi anh ơi, bây giờ chuyện nó như thế rồi. Bây giờ sổ sách thì chú anh bảo cầm hết rồi. Bao nhiêu khoản mình cắt bớt thì anh biết hết rồi. Bây giờ anh cũng nhận tội đi, anh mà không nhận thì cũng bị chỗ kia thôi. Bây giờ em không nói nhiều nhá. Mọi việc bây giờ anh làm với Tô Chiến làm ấy, rõ ràng hết rồi. Không có gì phải phủ nhận chối cãi gì đâu. Làm ăn chung với nhau mấy năm trời. Không ngờ là anh là người như thế. Làm một cái trò dơ bẩn đấy. Bây giờ anh làm anh chịu nhá. Không nói nhiều đâu. Vốn giết thì bây giờ với Tô Chiến địa bày cái trò đấy, lấy hết tiền của nhà em đi. Bây giờ phòng khám để chuyển sang cho em. Đây, giấy chuyển nhượng đây, em soạn sẵn đây rồi, anh xem ký vào cho em. Anh có ký không? Cái vấn đề này đấy là ghi thế này là nó hơi nhiều. Anh bây giờ anh phải xem xong anh ký cho em tất cả những thông tin, những cái vấn đề liên quan em ghi rõ ràng hết rồi. Bây giờ anh ghi vào anh ký cho em ấy, không phải nói nhiều. Anh cứ xem đi. Xem xong ký cho em luôn. Đây của bản của Chiến ở đây, 2 bản với nhau. Đây, ký vào để em lấy cái này là để làm căn cứ. Sau này không có ai để không mắc cái gì hết. Nhìn mày là anh Việt lắm đấy.
Anh xem cái bảng bên này đi. Chỗ đây cái này của Chiến thôi. Xem con ký cho em. Dứt khoát ký cho em, không có thắc mắc gì nữa. Bọn anh làm của anh chịu thôi. Lúc đấy và chú nói ít hơn bây giờ tốt không? Cắt xén bao nhiêu tiền doanh thu của Phòng Khám bao nhiêu năm. Cái sổ đấy thì anh bảo cầm trên tay rồi ông khoản nào ông chả biết, nói ít nói nhiều gì nữa à. Thế bảo cất tốt hơn tiền cơ mà. Em thì Ở lung tung mẹ. từ cái lần anh bảo thấy đấy em mang về nhà anh giấu rồi. Bây giờ mọi chuyện bại lộ hết rồi. Qua- Con nói cũng không giải quyết được gì đâu. Thì mới phải đưa ra thôi chứ. Thế bây giờ coi như là xong. Vừa được vào đây nữa, xong còn vừa mất tất cả nữa. Anh Hùng, anh xén nào anh ký cho em đi. Con thắc mắc gì cũng nói luôn ngay bây giờ và cũng nói luôn đấy. Hôm nay phải rõ ràng cái vụ này. Anh bây giờ thì không có nói gì rồi. Vì chú Chiến nó đã khai thế là anh cũng không có nói gì rồi. Thế thì anh ký cho em. Giờ anh cũng phải Thế bây giờ hai anh đã được sử dụng thì bây giờ mình xem lại nếu mà đúng như thế thì ký thôi còn gì nữa. giờ thì anh cũng phải ký vào thôi. Giờ chú Chiến đã khai hết rồi, kể cả cháu anh Hùng thế mình đã cùng nhau làm như thế rồi thì phải chịu chứ. Còn thắc mắc cái gì nữa? Dám làm cái trò này bây giờ còn do dự không dám ký à? Đây. Kể từ bây giờ nhá, chính thức từ bây giờ, phòng khám là thuộc quyền sở hữu của em. Chỗ anh với chỗ Chiến bây giờ không còn liên quan đến nữa. Biết chưa? Bây giờ Cả hai người đều nhất trí ký rồi nhá. Tất cả những trang thiết bị rồi là tài sản của phòng khám là của em nhá. Từ nay là toàn quyền của em sử dụng nhá. bây giờ phòng khám này kệ mày làm gì làm thôi, anh không quan tâm nữa bây giờ đấy. Còn thắc mắc gì không? Đã thế bây giờ thôi, coi như là đã hết cho mày đi. Nếu mà anh còn thấy cảm thấy mà nuối tiếc cái phòng khám đấy, vẫn còn tiếc nuối, vẫn còn sự lựa chọn nữa, anh bảo người nhà mang tất cả những cái số tiền mà anh làm thất thoát ấy, mang hết vào đây giả cho em. Tất cả những cái khoản tiền nào mà anh lấy đi bao nhiêu cần thì em sao kê ra, em mang về cho anh kiểm tra, cộng vào hết bao nhiêu mang về giả cho em, xong rồi em để lại cho anh một suất. Còn sau này anh làm việc ở đây hay không là quyền em quyết định. Còn thắc mắc không? Nếu không là bây giờ phòng khám của em nhá. Giờ giao Chọn phương án nào? bây giờ giao hết cho mày, anh không quan tâm à? Thế thống nhất như thế nhá. Phòng khám là của tôi nhá. Giờ đã thế tiền thì tiền nong thì anh cũng lấy đi đầu tư phần số khác hết rồi, giờ anh không có tiền mặt để đấy đâu. Tôi không cần biết. Thất thoát rất là nhiều. Tôi lại cũng không muốn tính, hiểu chưa? Bây giờ chỉ cần mỗi cái phòng khám thôi, cả đất, cả mặt bằng, cả mọi thứ tài sản trên cái phòng khám đấy bây giờ thuộc quyền sở hữu của tôi. Thế thôi, còn cái khác anh có mang đi đầu tư đâu thì mặc kệ. Thống nhất thế nhá, tôi không nói nhiều đâu. Thế là từ giờ hai người nào là đồng ý nhá, giấy tờ ký rồi nhá. Thế thôi. Giờ các anh làm sai các anh chịu. Thế thôi, không nói nhiều nữa. Anh tháo ra đi. Anh tháo đi, bây giờ em chỉ mỗi cái việc này thôi. Xong rồi về. Đấy, giờ mày thấy chưa? Vì mày mà anh mất tất cả ấy. Cô đi chỗ khác mà ngồi đi. Nhìn không muốn nhìn mặt mày thế nào à? Đấy giờ việc thế thôi, anh không thích em chỗ khác ngồi làm gì mà căng ra mặt ra em làm cái gì. Em không như anh em còn cái gì đâu. Thế thì cũng chúc mừng em nhé. Chúc mừng em lấy lại được cái phòng khám rồi. Vâng.
cũng nhờ có bọn anh nữa với cả gia đình em nữa, mọi người cùng nhau cố gắng là cũng giúp em đến cùng. Bây giờ thì ông Hùng với chỗ trên kia là hai người đều đầu hàng hết rồi, đều khuất phục rồi. Giờ phòng khám thì chính thức là bây giờ của em rồi. Vâng, giờ phòng khám là của em rồi. Bây giờ là hai ông kia là không có trách nhiệm gì đấy nữa. Bây giờ còn cái chỗ xử lý chỗ ông Hùng với chỗ Chiến này, bây giờ tao cho bọn anh nhé, bọn anh xử lý ra. Bây giờ em như thế là được rồi. Vâng, được rồi. Bắt gọn hết rồi thì không, em cũng không lấy nữa. Còn chỗ Hùng với Chiến thì cứ để đấy và anh các tự xử lý. Xử phạt đến đâu thì bọn anh xử lý lên. Chắc cũng phải đi ít nhất phải chục năm. Vâng. Thế là được rồi, bây giờ là coi như là mọi chuyện ổn thỏa rồi. Đấy, thì cảm ơn anh nhiều nhá. Được, có gì đâu. Cảm ơn anh nhá. Vâng, tôi thấy em đi bây giờ à? Bây giờ em về luôn đấy. Thì vợ con em nằm ở nhà. Vâng, thì em về đây. Có gì thì anh ấy nhá, cứ xử lý hai ông đấy nhá. À, từ đấy thì anh thấy xử lý nhé. Em về nhá. Vâng, thế em về nhé. Có gì hôm nào rỗi rỗi thì anh em mình ra ngồi uống ly nước. Được rồi, để khi nào nếu mà khi nào tối đã. Cũng lâu lâu rồi anh em không ngồi với nhau rồi. Vâng, được. Nhá. Hôm nào rỗi thì em gọi nhé. Dạ vâng. Thế em về nhé. Cảm ơn anh nhé. Vâng, vâng. Có gì đâu. Cụ em bảo cũng ghé lại để cái phòng khám. Thì em ấy cũng vui thật. Chúc mừng hai vợ chồng em ấy.